Những điều kỳ khôi ở Thổ Nhĩ Kỳ. Chưa thấy cái nước Hồi giáo nào mà vui banh nóc như cái xứ này luôn á. Vừa có những thứ lạ lùng mà cũng có những điều độc đáo nữa. Cũng coi hen. Càng quýnh khách càng được bo. Bên mình nằm nửa, bên này nằm sấp. Trời ơi. Quên tắm rồi. Thằng ngạ nữa rồi kìa. Má ơi, có ở đâu mà quánh khách như con không đẻ vậy không trời. Nè, đó, kìa. Trời ơi, giống như quánh cho cái não nó khôn lên vậy đó. Cái này đúng là nghề cầm đầu thiên hạ nè. Đó. Khách ở đây không ai dám khó hé luôn á. Đây. Cái đó là mới đi hớt tóc gội đầu thôi đó. What is this? What is this? Wait. Đi tắm sông hơi kiểu Thổ Nhĩ Kỳ đi rồi biết ha. Saman. Saman. Haman. Hamam. À, Hamam. Kasımpaşa büyük hamam. À. Büyük hamam. Không biết, không hiểu gì. Thì Haman đó. Ôi. Ôi trời. À, cho massage trước. Cho massage. Trời, cái phòng massage gì giống đâu mấy cái cái liều. Tavus. Massage nha. Okey, tavus. Şenç. Rồi hết thấy luôn. Ở đây cũng cho qua tim này vô. Trời ơi, trời mắt, trời hán. Mới giống bị hành hạ gì. Ôi, nước nóng quá. Trời ơi mà trời, ai mà muốn tắm kiểu Thổ Nhĩ Kỳ đi rồi biết cái cảnh ha. Còn hơn là đi tắm heo nữa. Cái này mới là màn dạo đầu thôi đó. Còn cái cảnh nữa là qua phòng kế bên đi đấm bóp giác hơi. Dạ. Vậy là xong rồi đó hả? Tôi vô đây phòng giặt thêm. Cái này phát ra đó hả? Giống cá tắn không? Đau quá. Làm vô đây. Đau cái hành hạ gì trời. Không có sướng cho má tao ái mà đau không? Cái gì nữa đây? Không biết. Thằng Hồi chắc đi nhà tôi quá. Đau. Cái chân tôi đi hết nổi luôn. Đau. Được chưa? Đừng làm gì nữa nha. Nè. Hết rồi đó. Né. Ông kêu ông men lên giờ. Tắm xong riêng mình mẩy chân đi để trị liệu mà hả, còn bầm dập thêm nữa trời, nhức mỏi. Còn bấm cái quyệt nữa nè, muốn chết luôn, quá mạnh, bẻ giò, bẻ cẳng, bẻ tay như bẻ gà vậy. Đập bạch. Từng tắm ở Hàn, ở Nhật rồi, thấy đã nhiêu qua Thổ Nhĩ Kỳ tắm lạ quá. Mới mèo còn hơn là mê bồ nữa. Qua những cái nước đào hồi thì mọi người thấy là mèo rất là nhiều, như ở Maldives chẳng hạn, đúng không? Maldives của mèo không mà tao không có thích nuôi chó, người đào hồi tao không có thích nuôi chó. Tao cho là chó là dơ bẩn. Nên mèo quá trời luôn, mèo quên mèo hoang không à. Mèo đó mèo hoang không ai nuôi. Đẹp quá ha. Đã lắm, mạnh lắm không? Bạn chờ đi. Đẹp quá hả? Mèo. Mèo. Mèo ở đây xinh luôn kìa, trời ơi, 2-3 con luôn. Tưởng cho ăn nữa. Mèo ở đây nhiều ghê luôn. Trời ơi, đánh lộn nhau nữa. Thôi nó quào mặt mình vậy. Dễ thương quá à. Trời. Mèo ở đây đẹp không á? Ở đây không biết làm gì hết trơn, chơi với mèo. Thấy không, một cái khu vậy nè, đâu có gì hoạt động gì đâu. Bụi bặm không à.
Nhà cửa cũng đâu có đẹp đâu. Truyền thông quốc tế nói rằng Istanbul được gọi là thành phố của mèo và có lẽ nên được đổi thành Kastanbul. Ước tính, riêng ở Istanbul, siêu đô thị 15 triệu dân, có hơn 125.000 chú mèo lang thang. Con mèo đầu tiên được cho là đến đế chế Ottoman trên một thương thuyền bởi Istanbul vốn là thành phố cảng tấp nập từ thời cổ đại. Ở Thổ Nhĩ Kỳ có một quy tắc bất thành văn là chăm sóc những con mèo. Họ cho mèo thức ăn, nước uống và nơi trú ẩn bất cứ khi nào có thể. Bự quá trời bự rồi. Mà bành bành luôn. Nè ăn ơi. Ồ đảo quá à. Bên mình thì ha. Hồi đó mình thì qua bên Ấn Độ, qua Ấn Độ với Myanmar toàn chó, còn qua đây toàn thấy mèo không. Hóa kiếp thành mèo ở Thổ Nhĩ Kỳ cũng giống như được làm bò ở Ấn Độ vậy. Nhiều du khách nói rằng kỷ niệm của họ về Istanbul không phải là vương cung thánh đường hay đại thánh đường xanh mà là rất nhiều bạn mèo họ gặp. Ở đây không ai có thú cưng riêng của mình bởi họ có chung một thế giới những chú mèo đáng yêu. Bà xịu khắp mọi nơi nè, chân trái còn nè. Dữ dội hơn là một cây chú mèo thiến bụng bự nổi tiếng trên mạng xã hội của nước này, có tướng ngồi bá đạo cũng vừa qua đời và còn được đúc tượng đồng nữa. Người ta còn tưởng nhớ bằng cách đó chính là cúng hạt và dâng trà. Thấy xứ này mê mèo quá mà mình không dám nói ở quê mình hả, người ta ăn thịt mèo luôn á trời, sợ bị tống về nước chứ không gì hết á. Ngượng tím mặt với những cây hàng khủng. Cái xe này đang chạy vô thung lũng tình yêu. Mà mọi người đừng có đi những cái xe này bởi vì đường kìa nó bụi cỡ này nè mà. Ngồi cho nó hết bụi đã luôn á. Nè mọi người tập trung vô đây nè, nó thung lũng tình yêu. Vì sao gọi là thung lũng tình yêu thì chúng ta tới đây sẽ biết. Mà ôi hoàng hôn xuống bắt đầu tập trung lại đây ha, yêu thương đồ cho giữ vô. Đó. Ồ có ngựa lùn nữa nè, ngựa lùn chút xíu à. Có chú bé kìa. Đó mọi người thấy những cây hàng trọt trọt lên chưa? Những cục đá đó là kỳ lạ, hình dạng rất là ngộ nghĩnh. Đó là lý do tại sao mà người ta gọi là thung lũng tình yêu đó. Đây nè. Đó là lý do tại sao người ta gọi là thung lũng tình yêu, bởi vì có những cái này trọt trọt lên nè. Nhìn rất là bự phải không? Khủng chưa? Ồ cái này mình thấy giống cái gì ta? Vừa thì giống cái con mà vừa cũng giống cái. Con gì mà bắt đầu bằng chữ C ta? Con cú. Không phải con két. Đúng không? Giống hình két rồi cái mỏ. Còn cái thì giống cái gì? Cái gì ta? Cái gì mà nhọn nhọn? Cái đinh. Trời. Dễ thương quá. Chỗ này rất nổi tiếng. Xa xa thì có một cái ngọn núi tiếng nữa kìa. Thấy không? Trời ơi, có kìa. Người đông kìa. Trời ơi, chị đi chụp cái cổng đó thôi hả? Sao bên này cũng có cổng không ai chụp chứ vậy? Đây có cổng Hay là bên kia đẹp hơn? Đi qua bển đi coi. Nguồn nước khiến cho nữ thì rần rần, còn nam thì rưng rưng. Đây là nhà ga Selçuk. Đây. Mình sẽ đi xe lửa để đi tới một cái bồn tắm thiên nhiên ở thời Hy Lạp cổ đại, gọi là Pamukkale. Can you help me? Mười bốn đồng một áo. Tại gì không?
Sau khoảng thời gian đi xe buýt thì giờ mình đã tới được Pamukkale rồi. Đúng không? Nhìn ở đây thấy trắng toát không? Và đây là đường đi vô nha. Đây là thị trấn Pamukkale nè, rất là nhỏ. Mình phải đi xe lửa tới Dendiji. Rồi sau đó đi xe buýt đi lên trên này. Đi đây. Wow, ôi ngỗng à. Ồ, nó khè kìa. Ơi, ngỗng gì đẹp quá ta. Cũng là con vịt mà sao con này gọi là con ngỗng mà con kia gọi là thịt Nga. Thấy không, cái miệng nó như cái bô. Kìa, trên đó người ta tắm dữ kìa, thấy không? Lúc nhúc trên đó kìa, đông quá trời luôn nè. Giờ mình sẽ đi lên đây nha. Nè, mình giới thiệu tại hồi đó khu này là một cái thành cổ của Hy Lạp vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên. Thì ở đây nó có một cái thành cổ như thế này rồi. Đây là thành cổ có nhà hát đồ, agora, rồi quảng trường rất là nhiều. Và dưới này là hồ bơi tự nhiên của thành cổ Hy Lạp ngày xưa. Chỗ này được gọi là Hierapolis. Mà gì Baku hả? Cái gì? Kuku. Pamukkale bây giờ trong tiếng Thổ Nhĩ Kỳ có nghĩa là lâu đài bông, bởi vì mình nhìn thấy tầng tầng giống như bông vậy đó. Rồi, xin mời lên. Rồi. Đây. Rồi cái đường đi vô đầy nắng. Đây. Tới chỗ này là thấy phải cõi dài ra rồi nè. Không, nó đá nhũ thạch rất là ngộ. Trắng bóc rồi trời. Trời ơi, mùa này tháo dài ra. Đi xuống đây nó lạnh gần chết. Nước lạnh quá à. Ai nói khu này nước nóng trời. Lạnh như vậy. Đi xuống đá này không thấy lạnh nữa. Mình nhìn xung quanh nè, thấy giống như tuyết vậy đó. Giờ mờ mắt luôn rồi. Có mic không? Để quay này. Giống như là đang đi trên bãi cát trắng mịn của Maldives vậy mà. Rồi, đi thẳng lên đây nè, mọi người thấy không? Đó, người ta đi dài lên kia luôn đó. Rồi trên đây là cả một cái thành cổ Hemipolis bên đó. Đây mọi người thấy là từ trong lòng đất thì những cái mạch nước ngầm nó chảy ra mang theo rất là nhiều trầm tích như thế này. Đây nè, mọi người thấy mình quậy lên cái nè giống như nước vo vậy đó, nó đột ngầu luôn nè. Ha. Rồi sau đó qua hàng trăm năm, hàng triệu năm thì bắt đầu tích tụ lại thành những cái cục đá rất là cứng để mình đi. Ngộ ghê á. Đi lên trên này. Và dòng nước ở đây xanh mát, trong xanh luôn, xanh ngọc bích rất là ngộ. Xuất hiện rất là nhiều nơi trên thế giới chứ không chỉ ở riêng Thổ Nhĩ Kỳ này, như là ở Hoàng Long hay là củ trại câu ở Trung Quốc cũng thấy, ở Ý cũng có, hay là Bạch Thủy Đài nè của Trung Quốc, ở Mỹ cũng có nữa. Và có thể nói là ở Thổ Nhĩ Kỳ này là lớn nhất, đổ từng tầng lớp xuống rất là đẹp. Và cứ hàng triệu năm như vậy nó tạo thành những cái thạch nhũ chảy xuống, trông giống như là đang đi trên một cái bánh kem khổng lồ vậy đó. Mà đang bị chìm đắm một cái ly cappuccino hả, đứng ở trên lớp kem á. Mấy ngàn năm trước thì người Hy Lạp cổ đại họ đã biết tận dụng những cái dòng nước ấm này rất là nhiều khoáng chất để mà chữa bệnh. Và người ta còn xây cả một cái thành cổ Hemipolis ở trên này để mà tận dụng những cái suối nước nóng này nè để trị bệnh và là một cái khu để điều khoáng và trị liệu dược liệu. Ô, con suối nó chảy nè. Đảo à, bầu trời thì xanh ngắt. Mà ở dưới này thì trông trắng nhách. Thì mình thấy ở Thổ Nhĩ Kỳ chắc là có 2 điểm nổi tiếng nhất về thiên nhiên đó nha, đó chính là Cappadocia và thứ hai đó là Pamukkale này. Bởi vì từ xa xưa thì người Do Thái họ cũng đã tới đây rất là đông, tập trung ở đây. Ở đây rất là gần với Syria. Đi lên tới trên đó giờ nó cao dữ gì trời. Một cái khu rất là rộng trời, nó chảy vậy. Chưa thấy ngọn núi nào mà nó trắng nóng nhách như vậy. Nước này có nóng không ta? Nước này ấm nè, nó không ấm.
nó không lạnh, nước ấm. Công trình của tự nhiên kết hợp với những cái công trình cổ đại của nhân loại. Một sự kết hợp rất là hoàn hảo giữa thiên nhiên và con người tại đây. Ở đây có những cái bậc thang nè, bằng màu xanh ngọc nè, chứa nước rất là đẹp. Hồi trước là người ta được tắm ở đây nữa nhưng mà giờ bị cấm hết rồi. Tại vì nhiều người tắm quá bị hư hại môi trường. Ở đây không có tắm được mà nhiều người thích mặc đồ tắm để chụp hình. Đây đâu cho tắm đâu. Một cái thành quách rất là tấp nập ngày nào giờ đã bị hoang phế tanh bành thế này. Giờ chỉ còn là đá thôi. Những bãi chiến trường, không một dấu tích nào. Đây cũng là một cái chứng tích của một cái nền văn minh rất là rực rỡ ngày xưa. Từ mấy ngàn năm trước thì Hy Lạp cổ đại đã rất là phát triển về y học rồi ha. Họ tới đây để mà trị liệu, trị bệnh, đặc biệt là các vấn đề về da này kia. Thì người Hy Lạp với người La Mã rất là thích tắm nước nóng. Họ dành cả buổi gì đó để vô những cái bồn suối nước nóng. Tắm khoáng giúp phụ nữ cải thiện nhan sắc, nhưng không tốt cho đàn ông. Chỉ cần 30 phút trong nước nóng làm ảnh hưởng tạm thời đến sự sản xuất tinh trùng và phải đợi ít nhất là 3 tháng để phục hồi vì tinh trùng cần một thời gian dài để trưởng thành. Đây là cái bồn tắm nước nóng nè. Và để xuống đây tắm thì phải trả thêm khoảng 200.000 tiền Việt, 150 sera. Mà nước không được sạch sẽ lắm mọi người thấy không? Bẩn không? Tắm giống như hoàng gia ngày xưa ha. Đây là nơi tổ chức hiến tế ở trong Hydropolis. Phía trên đó là tượng của thằng Luto với con chó ba đầu của mình. Ở phía dưới này đó là một cái nơi mà để hiến tế những con trâu, những con bò hả? Những con bò và sẽ được đưa xuống đây và làm nhạt khí CO2. Và sau đó thì sẽ có một thầy cúng và cũng là một thái giám luôn có thể làm buổi lễ hiến tế bên dưới. Thầy cúng này thì không bị ngạt khí bởi CO2 nên ông có thể làm những cái nghi thức làm lễ hiến tế. Và phía dưới đó là một cái cổng, người ta tin rằng đó là cái cổng mà liên kết giữa thế giới con người với thế giới ở dưới lòng đất, là thế giới giữa sinh và tử. Còn xung quanh này thì sẽ có rất là đông người để mà họ chứng kiến cái buổi lễ hiến tế đó. Nói chung đây không chỉ là một cái nơi để tới đây trị bệnh đâu, mà còn là một cái nơi mà để tổ chức những cái nghi thức thiên về tâm linh. Và với những người mong muốn được chữa bệnh thì làm sao họ tới đây. Sau những cái nghi thức mà tắm rửa để tẩy trần thanh tẩy thì họ sẽ đi vào bên trong những ngôi đền và nằm ngủ. Và khi họ ngủ thì họ có thể mơ thấy những vị thần xuất hiện. Mơ thấy những vị thần xuất hiện và khi đó thì khi tỉnh dậy thì cơ thể của họ sẽ được chữa lành. Ê, tôi thấy món này trong món cơm niêu Việt Nam nha, không biết có mua bản quyền chưa? Này cũng cơm niêu nữa nè, lạnh quá, vô đây hơi cho đỡ lạnh. Cái bắp niêu. Ồ, người ta bỏ cái bánh lên trên kìa. Không phải ta đậy lại để hơi đừng thoát ra đó. Ta lấy cái bánh ta tọp lên vậy đó. Nhìn nó hấp dẫn ha, mà ăn không ra gì chứ. Gì đây? Món này là đặc sản của người Thổ Nhĩ Kỳ nha. Bên mình thì có cơm niêu, còn bên này là có kebab niêu. Thông thường thì mình ngồi thấy là kebab chỉ nướng ở trên những cái xiên thôi rồi kẹp với bánh mì ăn ha. Nhưng mà còn đây là kebab người ta sẽ để vào trong một cái niêu như thế này, để vào lò than và nướng lên. Rồi đây là thịt bò nha, is this beef? Đó là thịt bò. Và đây còn có một cái món nấm phô mai nữa đây. Còn xôi sùng sục cũng nướng trong một cái nồi đất sét. Thông thường thì món này sẽ ăn với bánh mì như thế này. Bánh mì cũng nướng trong lò luôn các bạn ơi. Thổ Nhĩ Kỳ thì rất là nổi tiếng về bánh mì kebab ha. Như mọi người thấy rồi đó, ở Việt Nam mình bánh mì kebab tràn ngập luôn. Gọi là bánh mì Thổ Nhĩ Kỳ, trời ơi cơm gì thì 30.000 tiền Việt rồi đó, chút xíu à. Nhưng mà có thể nói thì giá cả đồ bên này thì cũng không có chênh lệch nhiều so với Việt Nam mình lắm. Ăn uống một phần thì cỡ trăm mấy nè. Còn đây là một cái loại nước đặc trưng. Thay vì Mỹ thì uống Coca, còn bên Thổ Nhĩ Kỳ thì người ta uống cái nước này nè. Cà rốt tím trộn với củ dền rồi có một chút bột ớt trong đó nữa. Uống nó cay cay xe xe.
Uống nó bùng cháy lên giống như là uống wasabi vậy đó. Trời ơi, cái vị nó cay nồng dữ vậy. Nấm gì đây? Giống như nấm bào ngư bên mình mà có phô mai nha. Nhão nhạt luôn nè, nhiễu tỏn xuống. Đa phần bên này người ta không có nêm gia vị nhiều như mình. Giống như vị nguyên bản luôn. Không nêm nếm gì không? Rồi không? Thơm thịt bò thôi, chứ không có vị nào khác chứ. Con thử đi chấm bánh mì ăn nè. Rồi. Có một ít bột gia vị chứ người ta không có nêm đường, nêm muối như mình. Những điều có thể bạn chưa biết về Thổ Nhĩ Kỳ. Chợ Rang Bà Gia của Istanbul là một trong những khu chợ trong nhà lâu đời nhất và lớn nhất thế giới, có từ năm 1455 và được thành lập ngay sau cuộc chinh phạt Constantinople của Ottoman. Trong nửa thiên niên kỷ, nó đã phát triển thành một quần thể rộng lớn gồm 61 đường phố với hơn 4.000 gian hàng trong diện tích 30.000 m². Thổ Nhĩ Kỳ là quê hương của hoa tulip chứ không phải Hà Lan. Đây là quốc hoa nước này. Tuyến ngầm ở Istanbul là đường sắt cổ thứ nhì trên thế giới sau London. Nó bắt đầu hoạt động từ năm 1875. Ankara là thủ đô của Thổ Nhĩ Kỳ chứ không phải Istanbul. Việc đổi thủ đô về đây được thực hiện năm 1923 sau cuộc chiến giành độc lập. Ở Thổ Nhĩ Kỳ, khi hành thiền người ta sẽ xoay tròn và đứng thiền, chứ không phải ngồi xếp bằng như bên mình. Istanbul là thành phố duy nhất trên thế giới nằm trên 2 châu lục và chỉ có 3% lãnh thổ nằm ở châu Âu. Bên này người ta uống trà và cà phê rất nhiều, những quán vỉa hè của họ cũng không khác gì ở Việt Nam. Cuộc chiến tranh thành trôi nổi tiếng huyền thoại nằm ở Tây Thổ Nhĩ Kỳ. Ngày nay người ta còn dựng tượng ngựa cổ để tưởng nhớ. Đất nước này có 2 địa điểm nằm trong 7 kỳ quan thế giới cổ đại. Đền Artemis là nữ thần săn bắn mà chúng ta hay biết, đó là nữ thần Diana. Bây giờ thì chỉ còn một cái trơ trọi một cái cột trụ thôi. Và kỳ quan thứ hai đó chính là lăng mộ Halicarnassus của vua xứ Caria. Ông già Noel được sinh ra từ đất nước này, đó là hóa thân của Thánh Nicola. Nhưng thực chất nước này không bao giờ tổ chức Giáng sinh, vì hơn 90% dân số theo Hồi giáo Sunni. Thành cổ Lycia với những lăng mộ cổ bí ẩn chính là nơi Thánh Nicola và vị thần ánh sáng Apollo được sinh ra. Thổ Nhĩ Kỳ có hơn 130 đỉnh núi, cao từ 3.000 m trở lên. Trong đó núi Ararat là cao nhất 5.100 m, được cho là nơi mà con tàu Noah vượt đại hồng thủy đã đậu lại sau thảm họa. Địa điểm du lịch nổi tiếng nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ. Thổ Nhĩ Kỳ, Istanbul nha. Sau đó mình bay xuống đây nè, đâu rồi? Kayseri. Từ đây thì chúng ta có thể đi khám phá Cappadocia đây. Đây là bác tài xế của mình nha. What's your name? Recep, Turkey, Istanbul. Erzurum. Erzurum. Ok. Ok. Xin chào. Bác này không có nói tiếng Anh thôi, tụi mình đi vui lắm. Bác này không nói tiếng Anh, toàn là phải dịch qua máy điện thoại không à. Không đi vui lắm. Muslim. Muslim, elhamdülillah. Hả? Elhamdülillah, Muslim. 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 Siz? Buddhism. Buddhism. Rồi đây, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ok, đây chính là Sijeme, là cái thị trấn trung tâm của Cappadocia. Paoka đang ở Cappadocia. Mọi người thấy cái khu này nè là một cái dãy những cái hàng quán cà phê đồ người ta. Cái gì? Cái gì? Khùng. Những hàng quán rồi nè, người ta xây cắt dọc theo những cái cục đá mà chỏm lên vậy nè. Mà mọi người thấy bụi không? Vỉa hè cũng bụi, bởi vì khu này toàn là đất đá kiểu mà đất cát á, bởi vì rất là bụi giống như Ấn Độ vậy đó. Nãy giờ đi mà nè mình mẩy bụi không mà chắc nhách chân. Rồi bây giờ sẽ đi vào một cái khu con đường mua sắm xem là ở đây có đặc sản đặc trưng gì không nha. Rồi qua đường. Quá bụi rồi má ơi. Chạy đâu vậy ông nội? Trẻ lên, quán cà phê nè. Nó có vậy thôi đó. Nè, Gorime Ran Baza vậy. Ở đâu cũng có Ran Baza nha. Mà cái đường coi nè, lỗ hang không à. Có gì đâu.
tới Cappadocia này thì chúng ta phải đi kinh khí cầu. Mình đi một lần như vậy là 7 triệu luôn đó các bạn. Giá rất là chát. Bởi vì mình tới đây chỉ để ngắm thôi. Mọi người thấy người ta sẽ đi lúc khoảng 4 giờ. Mà buổi sáng trời rất là lạnh. Sáng nay mình 7-8 giờ mình bước ra đường thôi nó thấy quéo rồi. Giờ mình tưởng tượng là đi trên những cái khinh khí cầu đó chắc đóng băng cho nó luôn ấy, rất là lạnh. Nè bây giờ thì người ta đã bay về rồi, 8 giờ sáng là bắt đầu những chuyến gì đó khinh khí cầu bắt đầu hạ cánh xuống từ từ. Ở khắp cái dãy này toàn là đá lởm chởm rất là đẹp. Đây đẹp không? Ở khu này thì người ta cũng tới đây để chụp những tấm hình rất là đẹp cùng với khinh khí cầu nha. Ôi, mình cũng không ngờ là ở Thổ Nhĩ Kỳ mùa đông nó lại lạnh tới như vậy, mà chưa đông mới có thu thôi đó. Trời ơi. Ủa ai người Việt hả? Người Việt hả? Người Việt hay người Trung Quốc? China. Ồ trời ơi, chào tưởng người Việt. Ni hào. Và đây chính là một cái thung lũng có tên là gì, bồ câu Pigeon Valley. Và đây cũng là một cái view panorama. Mọi người lên Google bấm chữ panorama là sẽ ra. Ở đây là một cái này là thị trấn Kojim nha. Đây là một cái địa điểm chính mà người ta tập trung lại đây để đi du lịch, rồi tản ra xung quanh. Khu này rất là rộng mọi người ơi. Và bây giờ đang là mùa thu nữa, mọi người thấy là thung lũng Cappadocia đã tràn ngập màu vàng của lá. Và bây giờ thì người ta vẫn còn sống trong những cái hang động nha mọi người. Khu này thì được bảo tồn bởi UNESCO, nên cái việc mà xâm phạm và không được bước vào bên trong, mà chỉ đứng từ xa nhìn những cái cục đá thôi. Ở đây cái địa chất rất là lạ ha. Mình nghe hướng dẫn viên nói là hồi trước nó không có những cái ngọn núi như thế này, nó rất là bằng phẳng, nhưng mà sau đó có một trận động đất xảy ra thì khiến cho những cái cục đá này bị sập và trồi lên như thế. Rồi mình tiếp tục di chuyển qua địa điểm tiếp theo. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi lên một cái gì lâu đài Tình ái. Ở đây chỉ có 4 độ thôi các bạn ơi, nói chuyện hết nổi. Có cái kinh khí cầu nè, kinh khí cầu hàng giả, lâu đài bằng đá các bạn ơi. Đây là một kiểu nón rất là đặc trưng của người Thổ Nhĩ Kỳ nha. Ngày xưa thời Ottoman thì người ta mặc giống như nè. Biết đâu nè, khăn nè. Đây tiếp tục. Nãy giờ ngừng mua sắm hoài chưa lên được tới lâu đài tình ái nữa. Rồi sắp lên tới lâu đài rồi ha. Mà dưới này nè bán mứt, trái cây đồ rất là nhiều. Để coi vô đây hàng quán của Thổ Nhĩ Kỳ bán gì nha. Thôi chốt xuống thì mua. Giờ leo lên nặng nề đó. Chúc mình sẽ mua cái gì ta? 1 kilo. Phải chưa? 300 lira. 300 1 kilo. 1 kilo 150. Ông bu quá bu nè. Bak burada 15 çeşit var abla. Rồi đi. Đây là Cái gì đây? Gì vậy? Ủa người ta làm cái gì đây? Người ta lễ nghi gì này kìa? Đóng phim gì đó. Rồi đây là một đường để đi lên, có khoảng 1.000 bậc thang để lên đỉnh. Cái lâu đài này thì cao khoảng 100 m. Được sử dụng vào cái thời Ottoman ngày xưa vào khoảng thế kỷ 15. Cái khu vực này thì giống như là cũng nằm trên thuộc con đường tơ lộ dưới thời của Ba Tư, khi mà giao thương giữa phương Đông với vùng Trung Á như thế này. Còn đây thì mọi người sẽ thấy những bộ phim mà người ta dừng cảnh ta quay ở đây nè. Phim gì nè. Ngày xưa thì khi mà có chiến sự xảy ra thì người ta sẽ chạy vào đây để ẩn cư. Và quân đội này kia thì sẽ đứng ở trên này để mà có thể quan sát khắp cả một cái khu vực của Cappadocia. Ở đây rất là đặc biệt. Ngày xưa người ta không ở trong những căn nhà đâu, mà người ta đục ở trong những cái vách đá, vách núi, người ta ở trong đó không à. Cái gì mùa hè thì mát, mà mùa đông thì ấm áp. Nếu mà ai mà muốn tiết kiệm, không muốn đi kinh khí cầu thì có thể lên đây, vẫn có tầm nhìn rất là cao, bao quát cả thung lũng luôn. Ở đây có rất là nhiều thung lũng hoa hồng, thung lũng bồ câu. Mọi người nghĩ đi, bây giờ rất là lạnh, mà vừa nắng nữa, nó cực kỳ khó chịu. Mà phải leo lên bậc thang, nó thở không nổi, tại vì hít vô lạnh phổi quá trời luôn. Nhìn sơ thì mọi người thấy rồi đó, nó chỉ là một cái vùng địa chất rất là khá là giống với Grand Canyon ở Mỹ hay là vùng Cam Túc của Trung Quốc ha.
nó trải dài rồi có mấy cây nhọn nhọn đẩy lên thôi, không có thấy gì hết trơn á. Mà quan trọng ở đây là những cái căn nhà mà họ ở trong một là ở trong lòng đất, còn hai là đào sâu vô những cái hang đá giống như tổ mối vậy đó. Đây chính là bảo tàng ngoài trời. Đeo cái này vô để nghe hướng dẫn giống gì hết trơn. Khu này rất là rộng nè. Chúng ta sẽ được tham quan những căn nhà mà đục vào trong đá. Để coi trong này có gì nha. Nghe cái đã rồi giải thích. Đây là một cái khu không phải là dân cư. Dân cư thì bữa nay chúng ta đã tham quan ngồi phía bên ngoài. Còn đây là một cái quần thể thuộc về tôn giáo. Bởi vì vào thế kỷ thứ 2 sau Công nguyên thì khu này hầu như là bao quát những cái tu viện, nhà thờ này kia của đạo Thiên Chúa giáo. Chúng ta đã trong những tập trước thì chúng ta đã được tham quan những cái quần thể tôn giáo, hang động của Phật giáo nè, Kỳ Na giáo và đạo Hindu rồi ha. Còn lần đầu tiên mình nghe tới một cái quần thể hang động mà là của Thiên Chúa giáo, rất là tương đồng ha. Giữa phương Tây với phương Đông mình những cái tôn giáo họ đều khắc vào trong những cái hang đá như thế này cả. Khi mà vào trong hang thì mọi người sẽ thấy là họ sẽ vẽ hình lên chứ không phải là tạc tượng vào trong đá như là ở Ấn Độ mà chúng ta thấy hay là ở Trung Quốc, mà ở đây là người ta chỉ vẽ hình lên thôi. Trong này thì bao gồm có nhà nguyện, nhà thờ, tu viện, rồi sau đó thì vùng này bị bỏ trống khi mà đế chế Ottoman, đúng không, họ bùng dậy. Đây là một cái gương mặt quen thuộc này nữa, một nữ công tước gì đó. Đây là một bộ phim của Ý mà nói về thần thoại Hy Lạp, những câu chuyện cổ của Hy Lạp, được bấm máy ở cái gì bảo tàng này. Người ta lấy bối cảnh ở đây. Đây là quảng trường mà ngày ở trong phim thì bả làm những cái gì đó gọi là cái đế chế của mình, hay là những cái hoạt động về tôn giáo ở đây, tôn giáo tín ngưỡng. Đây là phim của Ý được bấm máy năm 1962. Nhìn phong cách cổ trang cũng rất là hay. Mọi người có thể coi phim này tên là Media để mà hiểu thêm về cách người ta sinh hoạt ở trong những cái hang động tại quần thể Cappadocia này như thế nào. Ok, đi tiếp vô trong. Trên đó chắc là cái hang chính đó. Trời, nhìn cái hang đó y chang như ở Ajanta Ellora luôn kìa, thấy không? Ta cũng điêu khắc trong đá vậy đó mà hả, tại vì đá ở đây giống như đá pha cát vậy đó. Ủa, núi pha cát vậy nó không có cứng như là những cái đá núi ở bên Ấn Độ mà mình thấy. Bởi vì ở đây rất là dễ bị đục đẽo và rất là dễ bị xói mòn nữa. Không đi không cũng bị bể đá nữa trời. Ok, lên trên đó đi để coi đạo Thiên Chúa họ đục đẽo có ngang ngửa với đạo Phật mình không. Còn ở đây thì người ta cũng đã lập nên một cái giáo hội tại đây của Công giáo La Mã, Công giáo Đông La Mã. Còn chỗ này là để nấu nướng, bên này là phòng để chế biến thực phẩm và chứa thực phẩm. Còn bên này là sẽ thấy một cái bếp vào trong này. Đó không phải là cái bếp mà là cái bàn ăn. Đây, vô trong đây. Cái này là cái bàn ăn nè, cái bàn dài nè, thấy không? Cái bàn dài người ta ngồi ở đây rồi ta để đồ ăn lên. Ở trên này có hình tái hiện lại nè, ở trong một bộ phim, thấy không? Đó, ngồi lên thức ăn để trên bàn bằng đá, rồi các giáo phận ngồi xung quanh. Ở đây có những hang động rất là cao nha, phải trèo lên bậc thang mới tới. Vậy là mình có thể nói được cái sự điểm chung giữa những cái hang động về tôn giáo ở hang đá Lung Môn ở Trung Quốc, hay là hang Ellora ở Ấn Độ, và quần thể hang động Thiên Chúa giáo này của Cappadocia đều xây vào cùng một thời điểm, là cùng đục vào hang động để mà tôn thờ những bậc thánh. Và sau đó khi mà đội quân đạo Hồi nổi dậy thì họ đã bắt đầu chiếm đóng và đánh tan, khiến cho những cái quần thể tôn giáo này bị bỏ hoang và không còn ai sinh sống ở đây nữa. Trời ơi, cái đường chặt chội quá. Rồi đi lên nè. Và chỉ có mình thấy một nơi duy nhất là để chôn gọi là gì, chôn cất vị cha hả, cha xứ á, những người quan trọng trong cái giáo hội này. Hãy tưởng tượng vào thời đó tất cả những tín hữu họ tập trung lại đây để cầu nguyện, hát thánh ca. Thấy những công trình tôn giáo nào cũng được xây dựng điệp đẽo rồi, đó là công phu ha. Một cái nơi cao vậy, đây chính là nhà nguyện không tên. Không biết là khu này ngày xưa có bao nhiêu tín hữu tại đây ha.
và quay trở về thôi. Tạm biệt những ngày tháng ở Thổ Nhĩ Kỳ. Bây giờ mình sẽ lên đường để tiếp tục hành trình. Đây là sân bay Istanbul. Tạm biệt Istanbul, tạm biệt Thổ Nhĩ Kỳ.